Ba anh hùng lưu danh sử sách trong Tam Quốc diễn nghĩa đều chỉ nhờ một chữ nhẫn. Đức nhẫn là vốn quý của đời người. Giờ này, người có tâm đại nhân thường có được đại nghiệp trong đời. Trong lịch sử cũng có rất nhiều câu chuyện sinh động về phẩm đức cao cả ngày. Xưa nay, phàm là bậc đế vương, vì nhẫn mà có được thiên hạ, tướng lĩnh vì nhẫn mà lập được công danh, thương nhân vì nhẫn mà giàu sang phú quý, quân tử vì nhân mà kim cổ núi giành, người thường lại vì nhẫn mà có được tri kỷ. Ở đâu đức nhẫn chịu cũng là một tài sản quý báu. Khổng Tử nói, việc nhỏ không nhẫn, tất loạn đại mưu. Phật gia cho rằng, trong 6 phép độ và hàng vạn phương pháp tu hành, nhẫn là đệ nhất. Như vậy, nhẫn không chỉ là con đường dẫn tới thành công, mà là đạo lý, hàm dưỡng tu luyện tâm tính, không chỉ thể hiện khí chất của người quân tử, mà còn là tinh hoa xử thế. Ở đời, kẻ được gọi là hào kiệt trong thiên hạ, ăn phải có khí tiết hơn người, nhẫn chịu được những chỗ mà người thường không thể nhịn được. Kẻ thất phu trục thì tốt kiếm đường đầu, đó không phải là dũng. Những bậc đại dũng chính là gặp chuyện kinh thiên động địa mà mặt không biến sắc, tâm không lung lay, bản thân chịu điều ngang trái, hàm oan mà không oán hận. Đức nhẫn ấy là thể hiện của hoài bão cao rộng, chí lớn xa xôi, vượt ra tầm mức của người thường. Nhẫn để lập thành đại nghiệp, nhẫn chịu hoàn toàn không phải là chuyện dễ dàng. Ở vào những thời điểm suy sụp nhất trong đời, lúc bị vũ nhục, khi phải đối diện với được và mất, vinh và nhục, nếu có thể lấy tâm thái bình thản, ung dung, nhẫn nại để đối đãi, thì sự tình sẽ chuyển biến. Người ta sẽ được chứng kiến một cảnh tượng mới mẻ, từ đường cùng tuyệt lộ sẽ mở ra lối đi thênh thang. Nhẫn chính là cách để đón lành, tránh dữ, chuyển họa thành phúc. Cùng với Gia Cát Lượng, Tư Mã Ý là một nhân vật nổi tiếng, đa mưu túc trí trong thời Tam Quốc. Ông chính là người hiếm hoi, hiểu được gan ruột của Gia Cát Lượng, không tài giỏi như Khổng Minh. Sở dĩ Tư Mã Ý trọng đạt, có thể đẩy lui được 5 lần bắc phạt của quân Thục, giữ yên bờ cõi nước Ngụy, chính là nhờ tâm đại nhân, chẳng mấy người có được. Người ta gọi Tư Mã Ý là nhẫn giả chi vương, tức là ông vua về đất nhẫn. Tư Mã Ý là trọng thần phò tá đắc lực 4 đời quân Dương Tảo Ngụy. Từ những ngày đầu tiên, với con mắt xét đón người chuẩn xác của mình, Tào Tháo đã cho rằng Tư Mã Ý là một mối nguy hiểm tiềm ẩn bên mình. Chỉ nhờ vào một chữ nhẫn mà Tư Mã Ý có thể ẩn mình tới 50 năm để chứng minh mình là một trung thần. Để rồi tới năm ngoài 70, Tư Mã Ý chỉ cần dùng một kế nhỏ mà lừa được Tào Sản, chiếm lấy đại quyền, chèn ép vua Ngụy, diễn lại vở kịch cướp quyền nhà Hán của Tào gia. Xem Tam Quốc, người ta có thể thấy Tư Mã Ý là người hội đủ được cả hùng tài kinh thiên động địa của Gia Cát Lượng, chí hùng bá thiên hạ của Tào Tháo, hay sự kiên trì của Chu Du. Một chi tiết thể hiện rõ đức nhẫn chịu của Tư Mã Ý là điện tích mặc giấy đàn bà. Gia Cát Lượng xuất quân bắc phạt, Tư Mã Ý cầm cự lâu ngày, quyết không ra đánh. Thời gian càng kéo dài, lương thảo của quân Thục càng cạn kiệt. Gia Cát Lượng nghĩ ra một kế để khích tướng. Bạn lấy một cái khăn, cái yếm và đồ trắng của đàn bà, đựng vào một cái hòm, rồi viết thư sai người đưa đến trại Ngụy. Các tướng không dám giấu giếm, dẫn người đưa thư vào ra mắt Tư Mã Ý. Ý sai mở hòm thư ra xem, thấy có yếm đàn bà và một phong thư. Trong thư nói rằng Trọng Đạt đã làm tướng thống lĩnh quân Trung Nguyên, không dám mặc giáp cầm gươm để quyết sống mái, mà chịu ngồi núp ở trong tối, trong hang để tránh lưỡi dao, mũi tên. Thế thì khác gì đàn bà. Nay sai người đưa khăn yếm, quần áo trắng của đàn bà đến. Nếu không dám ra đánh thì phải lạy 2 lạy mà nhận lấy. Nếu còn biết xấu hổ, có chí khí người con trai, thì phải phê vào giấy này, y hẹn ra giao chiến. Tư Mã Ý xem xong, dù trong lòng rất giận, nhưng cũng ngượng cười nói: Khổng Minh coi ta như đàn bà sao? Nhưng rồi ông phát hiện ra đây chính là kế khích tướng, bèn chấp nhận nhịn nhục để không trúng kế của Khổng Minh. Tư Mã Ý chịu nhận đồ ấy, mở ra mặt trước 3 quân và rất lấy làm thích thú, rồi nhờ gửi lời cảm ơn đến sự quan tâm của Gia Cát Lượng. Trong khi thế sự giận dữ như gió nổi mây trôi,
trăm ngàn anh hùng vùi chôn dưới con sóng bạc đầu của Trường Giang. Có thể nói Tư Mã Ý chính là người thành tốt nhất, bắc ý nhất. Sau này cháu nội của ông là Tư Mã Diêm lên ngôi, mở ra nhà Tấn, thống nhất thiên hạ, truy phong ông là cao tổ tiên đế. Nhẫn để bảo toàn phúc phận, đứng trước sóng gió. Người có tâm nhẫn chịu chính là người kiên cường nhất. Lòng nhẫn nại giúp họ có thể chịu đựng được những áp lực khủng khiếp nhất, những hoàn cảnh hiểm nghèo nhất. Người bí ẩn nhẫn thì cũng là tự bảo toàn được phúc đức và sinh mạng của mình. Họ chính là biết lùi một bước, không tranh giới đời mà giữ trọn khí tiết. Giá Hồ 147. 224 là sĩ nổi tiếng của Tào Tháo, cũng là bậc khai quốc công thần của Tào gia. Với tư chất thông minh, ông mau chiếm được lòng tin của Tào Tháo. Mưu lược của Gia Hồ có thể nói là trước sau vẹn toàn. Ông cũng từng theo dưới trướng, phục vụ rất nhiều chủ như Đổng Trác, Lý Thôi, Trương Tú, nên hiểu lẽ xuất xử. Phàm là thần tử, thông minh xuất chúng, trí tuệ vượt qua cả chủ nhân, thì rất dễ phải truốc lấy số phận bi thảm. Những chiến thắng lớn của Tào Tháo đều có dấu ấn của Giả Hồ. Chính Giả Hồ là người hiến kế, đốt kho lương Ô Sào, giúp Tào Tháo đánh bại Viên Thiệu, đông quân hơn mình gấp 10 lần. Khi Tào Tháo gặp khó ở Đồng Quan, liên tục thua trận trước Mã Siêu anh dũng, Giả Hồ cũng hiến một diệu kế. Ông khuyên Tào Tháo gửi thư cho Hàn Toại, anh em kết nghĩa với bố Mã Siêu, rồi cố tình tẩy xóa bức thư cho người báo với Mã Siêu để gây nghi kỵ nội bộ. Quả nhiên, Mã Siêu, Hàn Toại nghi ngờ lẫn nhau, không đánh mà tự tan dở. Dù vậy, dưới trướng họ Tào, Giả Hồ luôn cố giữ cho mình không nổi bật, không bao giờ chủ động đưa ra mưu kế, trừ khi Tào Tháo đích thân để hỏi. Thông thường Giả Hồ tuyệt đối không nói nửa lời. Ông thường ngày ẩn mình nhẫn nại, đóng cửa tự thủ, không giao kết với quan lại khác. Các con của Giả Hồ thành gia lập thất cũng không chọn nơi quyền quý. Là một người tài trí hơn người, nhưng có thể ẩn mình, giấu chí khôn tới mức đó, thực sự khiến người ta phải cúi mình kính phục. Ngoài Giả Hồ thì có lẽ thiên hạ không có người thứ hai làm được điều đó. Sau này Giả Hồ còn trở thành trọng thần dưới trướng Tào Phi, làm đến tam công, trước sau như một, vẫn giữ được cái ẩn nhẫn tuyệt vời ấy. Cuối đời, ông chết chồng viên mãn, hưởng thọ 77 tuổi, được truy phong làm tiêu hầu, con cháu đều được vinh hiển cả. Trong Tam Quốc Chí, Trần Thọ đánh giá Giả Hồ toan tính cờ hồ không hề sơ sót, đạt đến mức thấu hiểu sự quyền biến. Đại khái là gần như được lương bình vậy. Có thể nói Giả Hồ chính là người nhẫn nại, thông minh nhất thời Tam Quốc.
giữa thời loạn thế mà có thể bảo toàn được mạng sống, gia đình, hưởng phúc dài lâu là người ôn trí cao rộng. Muốn xây thành nghiệp lớn, tất phải có tầm nhìn xa rộng, mà nhẫn chính là cảnh giới của người đại trí huệ, là thể hiện của người có ý chí, mưu cầu đại sự lâu dài. Người có tâm đại nhân ắt thành đại sự. Trong khi lợi ích của bản thân bị động chạm, phẩm giá của bản thân bị làm nhục, phải nghe những lời công kích, phải làm những điều trong lòng không muốn, họ vẫn có thể thản nhiên nhẫn chịu, không động tâm oán hận, không lung lay ý chí. Sự nhẫn chịu ấy chính là biểu hiện của ý chí kiên cường. Bởi vậy mới nói, nhẫn là một loại sức mạnh nội tâm to lớn, cũng là một loại tu dưỡng của đời người. Công tử Chủng Nhĩ phải sống lưu vong 19 năm, trải bao sóng gió, cuối cùng đã dựng thành đại nghiệp, trở thành Tấn Văn Công, một trong ngũ bá thời Xuân Thu. Hàn Tín mang theo bảo kiếm bên mình mà phải chịu nhục chui Hán một kẻ vô lại, cuối cùng trở thành đại tướng quân của Lưu Bang, đánh Đông, dẹp Bắc, mở ra công nghiệp 400 năm nhà Hán. Tô Vũ chăn dê 19 năm ở Bắc Hải, ngày chăn dê, tối ngủ hàng đá, chịu bao khổ cực, vẫn nhẫn nại gìn giữ tiết tháo, sao được Vũ Hán đón về cổ quốc, lưu lại bài học lớn cho hậu thế. Đó đều là những bài học về chữ nhẫn đáng lưu tâm nhất.